Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em Fresh, mình là Minh. Trong tất cả những cái series bài học chúng ta đã học, tất cả những cái chỉ báo chúng ta đã học và tất cả những cái gì chúng ta đã biết là ở trên đường giá nó hiển thị cái gì. Và chúng ta đã biết là những cái điểm mua, những cái điểm bán, những cái vùng hỗ trợ, những cái vùng kháng cự ở trên đường giá nó là như thế nào. Và chúng ta đang sử dụng những cái đó và chúng ta chưa hiểu rõ được là những cái đường đó, những cái chỉ báo đó, những cái công cụ đó nó đã được sử dụng và đã gây dựng được dựa trên những cái nền tảng nào. Và trong video này mình đã chia sẻ cho mọi người một phần sự hình thành của những cái chỉ báo đó, một phần sự cấu tạo của thị trường và sự vận động của thị trường dựa trên cái lý thuyết Dow đó. Có thể mọi người đã nghe được về cái lý thuyết này rất là nhiều rồi, nhưng mà với mọi người nó có thể nó là một cái gì đó hiện tại nó khá là mơ hồ và nó chưa rõ ràng. Thì trong cái phạm vi video này của mình sẽ giải thích cho mọi người là những cái nguyên tắc chính và những cái ý tưởng chính của cái lý thuyết Dow này để mình chia sẻ cho mọi người, để mọi người hiểu rõ hơn về cách của thị trường nó vận động và cách của những cái chỉ báo và cách nó áp dụng vào tâm lý của thị trường và áp dụng vào tâm lý của trader nó như thế nào. Và chúng ta sẽ bắt đầu video ngày hôm nay. Đầu tiên, chúng ta cần phải biết lý thuyết Dow là gì. Lý thuyết Dow nó là một cái lý thuyết đã được sáng lập ra từ cách đây rất là lâu rồi, mà cha đẻ của nó là người sáng lập ra cái tạp chí phố Wall và là người sáng chế thì cũng không đúng, mà nó là ông ấy là người đã phát minh ra cái chỉ số trung bình công nghiệp Dow Jones, và đến thời điểm hiện tại cái chỉ số vẫn đang được sử dụng để đo lường về cái sức mạnh của nền kinh tế của một quốc gia, sức mạnh về nền kinh tế nhất là về mảng công nghiệp của một quốc gia. Đó thì là một cái khung, nó là một cái khung về phân tích nghệ thuật, nó một cái khung về phân tích kỹ thuật, và chúng ta dựa vào trên những khung đó để chúng ta áp dụng và chúng ta vận dụng vào những cái thực hành thì chúng ta biết được là thị trường nó đang ở trong xu thế nào, và nó trong xu thế tăng hay trong xu thế giảm, và khi mà xu thế tăng thì nó đang là như thế nào, và khi mà xu thế giảm nó là như thế nào. Tiền thân của nó áp dụng cho những cái thị trường cũ của nó như thị trường tài chính, cổ phiếu, trái phiếu, tất cả những cái thị trường cũ. Nhưng đến ở cái thời điểm hiện tại, tất cả những cái thị trường tài chính mới, ví dụ như là Forex hoặc Bitcoin hoặc tất cả những cái thị trường khác nữa, thì ở đây chúng ta vẫn là gì? Kể cả chứng khoán phái sinh thì chúng ta vẫn sử dụng cái lý thuyết Dow để làm nền tảng. Đó, nó như là một cái kiến thức cơ bản của tất cả những cái trader mới vào nghề và tất cả chúng ta đều đã biết được. Và bản thân cái lý thuyết Dow nó hiện tại nó khá là dài và khá là phức tạp. Thì trong cái video này chúng ta đi qua những cái đặc điểm chính của nó và những cái yếu tố chính, những cái quan điểm chính của lý thuyết Dow. Và những cái mà nó về mặt hàn lâm hơn và những cái mặt nó cao cấp hơn thì xin phép mình sẽ không nói trong video này. Thì cái nguyên tắc đầu tiên mà mọi người cần phải nhớ và mọi người cần phải biết đó là gì? Đó là giá cả của thị trường nó phản ánh mọi thứ. Tức là tất cả những cái tâm tư, nguyện vọng của trader nó đều phản ánh giá trên thị trường, đều phản ánh trên cái đường giá đó. Và mọi người không cần phải quan tâm quá nhiều đến những cái thông tin khác. Ví dụ như là một cái loại hàng hóa đó, một cái loại tiền tệ đó, hoặc là bất cứ một cái chỉ số nào nó hiển thị ở trên cái giá cho mọi người nhìn thấy. Khi mà giá nó đang ở trong xu hướng tăng thì nó chứng tỏ cái sức mạnh của loại tiền tệ đó, của cái loại hàng hóa đó, và nó có sự thu hút đối với nhà đầu tư rất là nhiều, đối với trader rất là nhiều. Còn khi mà giá nó chuyển sang cái xu hướng nó giảm thì sao? Thì chứng tỏ là cái loại hàng hóa đó nó không còn đủ hấp dẫn đối với trader nữa, và nó sẽ có xu hướng nó sẽ giảm dần. Đó, thì đó là những cái ý tưởng của nó, của cái lý thuyết Dow này, khi mà nó hiển thị là tất cả những cái thông tin trên thị trường nó đều được hiển thị vào trong cái đường giá. Ví dụ như các bạn mua cổ phiếu hoặc mua trái phiếu một công ty nào đó, thì ngay khi mà nó có một cái thông tin gì đó, nó sẽ sắp chia cổ tức chẳng hạn, nó có thông tin là công ty đó sắp có một cái kế hoạch đó hoặc một cái dự định, hoặc nó chỉ đơn giản là nó đang tham gia được một cái dự án rất là lớn, thì ngay lập tức giá trên thị trường lập tức nó sẽ phản ứng và nó sẽ tăng lên rất là mạnh, nó sẽ biến động rất là mạnh với sự tăng giá đó. Tuy nhiên khi mà các bạn đầu tư vào một công ty hoặc một loại cặp tiền tệ nào đó mà quốc gia đó hoặc cái nền kinh tế đó nó bị ảnh hưởng do bất cứ một cái lý do gì, về kinh tế, về chính trị hoặc là về chiến tranh, nó bị ảnh hưởng đến cái sức mạnh của loại đồng tiền đó, thì y như rằng ngay lập tức sau đó giá cả trên thị trường nó bắt đầu nó xuống dốc, nó phản ánh cho cái việc mà cái loại tiền tệ đó nó không còn đủ sức mạnh như hồi xưa nữa. Tất cả đều đã được phản ánh trên đường giá. Cái vấn đề thứ hai, cái ý tưởng thứ hai của lý thuyết Dow là gì? Là thị trường nó luôn có ba cái xu thế mà chúng ta hay sử dụng nhất là hai cái định nghĩa cơ bản mà mình hay nói mọi người, chúng ta chỉ cần quan tâm đến hai cái xu thế thôi. Là thị trường nó luôn có cái xu thế chính, tức là xu thế cấp 1, và xu thế phụ, tức là xu thế cấp 2. Nó còn một cái xu thế cấp 3 là một cái xu thế rất là nhỏ nữa, nhưng cái xu thế đó nó không phải quá là rõ ràng. Thường chúng ta sẽ không quan tâm đến cái xu thế đó. Thì chúng ta chỉ quan tâm đến cái xu thế chính thôi và cái xu thế phụ, tức là xu thế cấp 1 và xu thế cấp 2. Thì ở đây có một cái đặc điểm mà mọi người hay nhầm, đó là mọi người hay nhầm là xu thế chính nó luôn là xu thế tăng. Nhưng thực ra nó không phải. Theo lý thuyết Dow thì xu thế chính nó có thể là xu thế tăng hoặc là xu thế giảm.
Tuy nhiên cái quan trọng đó là gì? Đó là cái xu thế phụ ấy, nó bao giờ nó cũng đi ngược lại với cái xu thế chính. Tức là nếu mà cái xu thế chính của các bạn là một cái xu thế tăng thì cái xu thế phụ nó luôn đi ngược lại, nó sẽ là xu thế giảm. Và ngược lại đó là gì? Nếu cái xu thế chỉnh của các bạn là xu thế giảm thì cái xu thế phụ của các bạn nó sẽ là cái xu thế tăng, để nó kiềm hãm cái sự tăng hoặc cái sự giảm của cái xu thế chính. Đó, đấy là cái vấn đề thứ hai mà mọi người cần phải lưu ý, mà đây là một cái vấn đề mà khá nhiều trader, khá nhiều các bạn khi mới bước chân vào thị trường các bạn đều đã bị nhầm về cái xu thế này. Đó, đây là một cái nền tảng rất quan trọng giúp các bạn biết được là gì, là về sau cái xu thế các bạn nó đang ở trong cái xu thế tăng hay trong cái xu thế giảm. Và nếu mà trong một cái xu thế tăng ấy thì cái việc giảm giá của các bạn nó sẽ là giảm giá trong ngắn hạn hay nó là một cái sự đảo chiều quay đầu luôn. Nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến quyết định của các bạn là mình nên giữ cái lệnh đó tiếp hay là mình nên cắt cái lệnh đó. Đây là cái điểm thứ hai mà mọi người cần phải lưu ý. Cái điểm thứ ba của cái lý thuyết Dow đó là gì? Là thị trường nó sẽ trong bất cứ một cái xu hướng, cái xu thế của thị trường ấy, nó sẽ có 3 cái giai đoạn. 3 cái giai đoạn. Cái giai đoạn đầu tiên mình muốn nói là gì? Đó là giai đoạn tích lũy. Giai đoạn thứ hai là sự tham gia của công chúng, và cái giai đoạn thứ ba là cái giai đoạn dư thừa phân phối. Đó. Thì đối với một cái xu thế tăng, thì mọi người có cái gì? Như ở trong hình đây mình có cho mọi người thấy. Là ban đầu bao giờ nó cũng phải là một cái xu thế tích lũy. Tức là giá bao giờ nó cũng phải có cái sự tích lũy tương đối, tức là người ta phải mua, người ta phải gom hàng dần cho một cái xu hướng tăng trong tương lai, đúng không? Thì nó sẽ phải có sự tích lũy, gom hàng dần. Đó. Xong tiếp theo nó sẽ đến cái giai đoạn thứ hai là cái giai đoạn mà có sự tham gia của công chúng. Tức là sau khi mọi người, những cái cá mập, những cái big boy họ đã gom được hàng rồi thì bắt đầu họ mới đưa ra những cái tin, và bắt đầu những cái nhà đầu tư nhỏ lẻ và những cái trader cá nhân nhỏ lẻ họ mới bước chân, họ mới nhảy vào thị trường và họ mới đánh hơi được là cái hàng hóa đó hoặc cái cổ phiếu hoặc đơn giản là cái loại tiền đó nó đang có khả năng nó sẽ tăng. Thì đây là cái thời điểm mà những cái trader nhỏ lẻ bước chân vào thị trường là mới nhắm vào cái giai đoạn này, thì thường nó là đang cái giai đoạn nó khá là lỡ cỡ rồi, nhưng mà ít ra nó vẫn còn một chút hy vọng so với những cái người bước chân vào cái giai đoạn cuối. Cái giai đoạn cuối đó là gì? Là cái giai đoạn dư thừa và phân phối. Đó, tức là gì? Khi mà mọi người đã âm thầm mọi người gom hàng cái giai đoạn 1 rồi, và những cái người ta mới bắt đầu người ta tham gia thị trường, người đã nhảy vào cái giai đoạn 2 rồi, thì cái giai đoạn 3 là những cái giai đoạn của những cái người mà tay chơi rất là non trẻ bước chân vào thị trường khi mà thấy giá nó tăng lên, nó vọt tăng lên đến đỉnh rồi. Ví dụ như là Bitcoin chẳng hạn, hoặc ví dụ như là giá vàng, khi mà người ta đang âm thầm người ta gom vàng, người ta gom Bitcoin, những cái giai đoạn giá nó rất là thấp rồi. Và xong sau đấy giá nó mới bắt đầu nó chuyển động, nó di chuyển dần lên, nhích lên ít một thì bắt đầu người ta lại gom tiếp. Nhưng mà những cái giai đoạn đấy mình lại không quan tâm đến giá đấy, và mình không tin tưởng là cái hàng hóa đấy nó có khả năng nó tăng tiếp trong tương lai. Thì ngay lập tức, ví dụ như là khi mà giá vàng nó bắt đầu nó phá những cái đỉnh cũ trong 8 năm, 9 năm gần nhất ấy, thì đây là những cái thời điểm mọi người bước chân vào thị trường, mọi người nhảy vào thị trường. Thì nó gần như nó đang ở trong những cái giai đoạn cuối của cái chu kỳ tăng trong ngắn hạn đó rồi. Thì cái khả năng mọi người bị mua cái giá cao, bị chết tiền, mọi người bị chôn vốn nó rất là nhiều. Đó. Mọi người tưởng tượng lúc đầu nó đi ngang ngang này, xong bắt đầu đi dần lên, xong bắt đầu đi dốc cao lên rất là nhiều. Thì đây là cái điểm là mọi người nhảy vào, mọi người mua. Thì thường như mọi người hay thấy đấy là cái khả năng mà chúng ta bị mua ở giá cao nó rất là cao. Đó. 3 cái giai đoạn mọi người cần phải nhớ nhé, chắc chắn mọi người cần phải nhớ để chúng ta biết được là thị trường nó đang ở trong giai đoạn nào và chúng ta nên bước chân vào giai đoạn này, có nên bước chân vào không, hoặc là nếu mà bước chân vào, chúng ta bước chân vào giai đoạn này chúng ta để ít tiền thôi hay chúng ta sẽ để nhiều tiền hơn. Đó là cái mà mọi người cần phải biết và mọi người cần phải cân nhắc. Thì đây là cái luận điểm thứ 3 của lý thuyết Dow mình muốn chia sẻ với mọi người. Cái luận điểm thứ 4 mà mình muốn nói đó là gì? Là cái khối lượng giao dịch nó sẽ phải đi cùng với cái xu hướng đó. Ví dụ rất đơn giản như là mình có thể ví dụ cho mọi người đó là gì? Ví dụ mọi người ở trong cái dịch Covid này mọi người bán khẩu trang đi chẳng hạn, ví dụ thế. Nếu mà cái giá bán khẩu trang mọi người liên tục mọi người tăng, ví dụ hôm đầu tiên mọi người bán 5.000, hôm sau bán 6.000, bán 7.000, bán 8.000. Nhưng những cái khối lượng giao dịch, tức là những cái người đến mua ở cửa hàng mọi người nó càng ngày nó càng tăng ấy. Ví dụ hôm đầu bán 5.000 có 1 người, hôm sau bán 6.000 có 2 người, hôm sau bán 7.000 có 3 người. Đó. Thế các bạn có thể hình dung đó là gì? Đó là các bạn thấy là giá của các bạn tăng nhưng cái lượng người mua người ta vẫn mua nhiều hơn, thì chứng tỏ cái hàng hóa của bạn nó vẫn còn sức hút. Cũng tương tự như ở thị trường Forex cũng như vậy. Đó là cái loại tiền tệ, cái sức mạnh của nền kinh tế nó tăng và khối lượng giao dịch của những loại tiền nó vẫn tăng, thì chứng tỏ là nó có cái sự tăng trưởng nó khá là bền vững. Tuy nhiên nếu ở trong cái giai đoạn ngược lại, đó là gì? Cũng như cái việc mà các bạn bán khẩu trang đó, nếu các bạn bán nó giá nó tăng lên hàng ngày nhưng cái số lượng người mua nó ít đi, thì chứng tỏ cái hàng hóa của bạn nó không còn đủ hấp dẫn đối với người mua nữa, đúng không ạ? Thì ở bên Forex nó cũng vậy thôi, hoặc là bên vàng nó cũng vậy thôi.
Nên là nếu mà giá vàng tăng thì khối lượng giao dịch nó ít đi, càng ngày nó càng ít đi thì nó thể hiện trong cái sự khả năng nó sẽ giảm điểm và nó sẽ đảo chiều trong tương lai. Thì đây là một cái mẹo để mọi người lưu ý. Tức là nếu mà giá nó tăng nhưng khối lượng nó không tăng thì có khả năng sẽ đảo chiều, và ngược lại nó cũng như thế. Khi mà giá nó giảm nhưng cái lực mua, cái áp lực mua, cái khối lượng mua, cái khối lượng bán nó bị chênh nhau rất là nhiều ấy. Tức là giá nó giảm đúng không? Nhưng người ta mua vào, người ta bắt đầu mua vào nhiều và cái khối lượng bán nó bắt đầu là ít đi, thì trong tương lai giá nó sẽ có khả năng nó sẽ đảo chiều. Đó là cái luận điểm thứ tư mà mình muốn chia sẻ với mọi người. Và cái luận điểm thứ năm là cái luận điểm cuối cùng, nó rất là quan trọng đối với mọi người, đó là gì? Đó là thị trường nó sẽ tiếp tục một cái xu hướng của nó vốn có cho đến khi nó có dấu hiệu nó đảo chiều. Thế nên là rất nhiều người bị cái tình trạng đó là khi mà giá tăng mà nó chỉ hơi giảm một chút thôi là chúng ta đã bắt đầu cảm thấy lo lắng rồi. Nhưng mọi người cần phải biết là nó đang ở trong cái xu hướng tăng hay không. Đó. Thì mọi người có thể sử dụng những cái video khác, những cái video trước đây của mình để mọi người xác định xu hướng bằng cái sử dụng trendline hoặc sử dụng những cái đường EMA để mọi người xác định xu hướng là nó vẫn đang trong cái xu hướng tăng hay nó đã không tạo ra những cái đáy và những cái đỉnh để nó chuyển sang cái xu hướng giảm. Thì đó là cái luận điểm thứ 5 cũng rất là quan trọng. Thị trường nó sẽ luôn và nó sẽ liên tục giữ được cái xu hướng đó cho đến khi có một cái sự đảo chiều nó xuất hiện. Đó là cái luận điểm thứ 5. Trong video này mình đã chia sẻ cho mọi người 5 cái luận điểm quan trọng khi mọi người cần phải tìm hiểu và mọi người cần phải biết về cái lý thuyết DAO, và nó sẽ là cái nền tảng cho tất cả những cái hoạt động giao dịch của mọi người trong tương lai. Và tất cả những cái điều này nếu mọi người có gì chưa rõ, mọi người có thể inbox hoặc mọi người comment ở dưới cho mình để mình có thể giúp mọi người hiểu rõ hơn và mọi người biết được chính xác hơn là mọi người đang sai ở đâu, mọi người đang thiếu những cái gì. Đó. Thì rất cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp mọi người trong những video lần sau.